Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Chả giò là một món ăn truyền thống quen thuộc trong ẩm thực Việt. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ khám phá một phiên bản sáng tạo mới của món ăn này, chả giò rong biển chiên giòn. Ý tưởng mới hoàn toàn mang đến sự kết hợp độc đáo giữa hương vị biển từ rong biển và vị ngọt thơm từ nhân thịt tôm và rau củ. Khi ăn, bạn sẽ cảm nhận được lớp vỏ giòn tan, nhưng bên trong mềm mịn đậm đà rất hấp dẫn. Món này để ăn cùng với cơm, ăn vặt hay làm món nhắm cũng hợp lắm đó các bạn. Thử vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình sơ chế các nguyên liệu để làm phần nhân. Hành tím và tỏi mình xay nhuyễn ra. Cà rốt thì các bạn bào sợi, sau đó cắt nhỏ ra như thế này ha. Thêm cà rốt vào trong nhân giúp cho nhân không bị khô, lại còn có vị ngọt tự nhiên nữa. Độ giòn của cà rốt cũng làm cho món ăn hấp dẫn hơn đó. Hành lá thì phần đầu hành các bạn đập dập và băm nhỏ, còn phần lá thì cắt nhỏ ra như thế này. Hôm nay mình sẽ làm nhân, tôm và thịt nha. Mình dùng ở đây là 400g tôm. Bạn cần chọn tôm tươi, rửa sạch, lột vỏ, bỏ đầu xong rồi lấy chỉ đen bên trên lưng tôm luôn. Đặt tôm lên thớt, mình dùng dao phẳng đập nhẹ để tôm dập ra ha. Sau đó băm tôm ra. Khi băm các bạn có thể gom lại và các bạn băm tôm ra theo chiều ngang và dọc đến khi tôm đạt được độ nhuyễn mong muốn là được ha. Mình băm vừa phải sao cho tôm vẫn giữ được độ giòn nha các bạn, nhưng vẫn dẻo và tạo sự kết dính cho nhân. Sau khi đã chuẩn bị hết tất cả các nguyên liệu thì mình sẽ đi trộn nhân luôn. Cho vào tô 200g thịt nạc dăm xay. Thịt nạc dăm sẽ có từ 10 đến 20% mỡ, giúp cho món ăn của mình béo hơn, không bị khô nha. Thêm 400g tôm vừa băm lúc nãy và 100g cà rốt đã băm nhuyễn. Nêm vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng canh dầu mè, 1 muỗng cà phê tiêu. Cho thêm hành lá và 1 muỗng canh hành tỏi băm vào để món ăn thơm hơn. Và mình trộn đều, nhồi cho nhân được dẻo nha. Các bạn có thể sử dụng thêm nấm mèo nếu thích ha. Phần thịt tôm và thịt heo mình nhớ để trong tủ lạnh cho mát khoảng 1 tiếng. Sau đó nhào mạnh tay để nhân mình được dẻo dai nha. Tiếp đến mình sẽ tiến hành gói chả giò luôn. Dùng một miếng bánh tráng để gói nè, nhúng nước cho ướt đều hết. Sau đó đặt một lá rong biển lên. Bây giờ lá rong biển đã dính vào trong miếng bánh tráng thì mình cho nhân vào giữa và cuộn lại y như là cuốn chả giò vậy đó. Các bạn có thể cuốn đều như thế này mà không cần gói hai đầu cũng được. Hoặc gói hai đầu như là cuộn chả giò đều được nha. Sau khi gói xong mình lập tức áo qua với bột năng để khi bảo quản các cuộn chả giò mình không bị dính vào nhau nha các bạn. Và khi chiên cũng giòn hơn nữa. Mình làm lần lượt như vậy cho đến hết luôn ha. Sau đó mình chuẩn bị chảo và chiên luôn. Trước khi chiên thì các bạn cắt nhỏ cuộn chả giò thành những miếng vừa ăn như những viên chả cá như thế này ha. Cắt nhỏ và mình áo đều với bột chiên giòn luôn.
Khi dầu đạt độ nóng thì mình cho chả giò vào chiên nè. Khi chiên, phần vỏ bánh bên ngoài phồng lên giòn rụm rất là ngon luôn. Chiên đến khi nào chả giò vàng giòn như thế này thì mình vớt ra để cho ráo dầu trên giấy thấm dầu nha. Vậy là món chả giò cuộn rong biển chiên giòn đã hoàn thành rồi đó. Mình cùng nhau thưởng thức thôi các bạn. Chả giò cuộn rong biển chiên giòn rất ngon và hấp dẫn với lớp vỏ giòn rụm bao bọc lấy phần nhân tôm thịt thơm lừng. Khi cắn vào nghe âm thanh giòn tan từ lớp bánh tráng chiên vàng và hương vị biển đặc trưng của rong biển vừa lạ vừa quen. Bên trong là sự kết hợp giữa tôm tươi và thịt băm nhuyễn, hòa quyện với các loại rau củ rất là ngon các bạn. Nhân tôm thịt giòn giòn dai dai không bị khô nha. Nhân cũng thấm gia vị vừa vặn, đậm đà. Các bạn có thể chấm thêm với tương ớt, ăn kèm y như là một món ăn vặt ha. Hoặc có thể cuộn rau sống, ăn với nước mắm chua ngọt cũng được. Ăn cách nào cũng thú vị hết nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Hy vọng rằng các bạn đã có thêm một ý tưởng mới để làm phong phú thêm bữa ăn của gia đình mình. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!